Đây là cái bản đồ bằng cỏ voi lớn nhất Việt Nam, hoàn thành nhờ sự đóng góp của tất cả bọn trẻ con và phụ nữ trong làng gần đồi cỏ nhà mình. Mấy anh con trai và mấy anh chồng các chị này giờ này là lên rẫy hoặc đi làm hết rồi, nên phụ nữ và trẻ con sẽ ở nhà và làm giờ này thường xuyên. Kêu tụi nhóc 2 giờ chiều qua nha, mà tụi nó háo hức quá, đến sớm cả tiếng đồng hồ. Con dân Việt Nam yêu nước từ trong bụng mẹ, nên đứa nào nhìn thấy cờ đỏ sao vàng cũng nhào vô tranh nhau mặt. Có ông nhỏ con này bơi trong cái áo luôn, tại chạy đi khắp cái chú bướm mà không có sai nhỏ, nhưng được cái đóng thùng vô là ok hết. Đang xây nhà yến dư mấy thanh sắt nhỏ nên mình làm mấy cái cắm cờ luôn. Lá cờ thì to, mấy đứa này thì nhỏ, cầm vô là chỉ thấy mỗi cờ, khuất tụi nhỏ luôn. Tụi nhỏ thích cầm cờ chạy khắp nơi nên mình nảy ra ý tưởng cho tụi nó cover lại cái khoảnh khắc lịch sử xe tăng tiến vào Dinh Độc Lập. Nghe xong tụi nó cười toe toét, khoái lắm. Anh non nghe được thì lấy mấy cày chở cỏ hàng ngày á, ra chở tụi nó luôn. Coi bộ cũng giống cái khoảnh khắc xe tăng tiến vào Dinh Độc Lập phết đấy chứ, đúng không mọi người? Dọc đường cho tụi nhỏ xuống đồng cỏ làm cái bản đồ, nghe tụi nó đồng thanh hát quốc ca mà trong lòng mình thấy tự hào khủng khiếp. Nếu mà nó chưa ra được cái hình chữ S á, thì mong mấy bạn thông cảm nha, vì đây là tác phẩm đầu tay của tụi nhỏ. Với mình thì tụi nhỏ mới bé tí mà đã có tinh thần yêu nước như thế này thì chẳng còn gì đáng quý hơn. Cái cây cỏ voi cao gấp mấy lần mà đứa nào cũng vác cả bó to đùng. Đúng là với trẻ con thì không có giới hạn. Anh em Tây Nguyên ơi, chuẩn bị xếp hình bản đồ Việt Nam, bắt đầu. Và bây giờ là bắt đầu quá trình vẽ và xếp cái bản đồ hình chữ S. Hoàng Sa là của Việt Nam, Trường Sa là của Việt Nam. Mình làm điều này chỉ muốn cho tụi nhỏ biết được rằng đây là hình chữ S Việt Nam, để tụi nhỏ và con gái mình biết được rằng cách đây 49 năm, ngày mà cả nước thống nhất hai miền Bắc Nam một nhà, là ngày mà bất cứ đứa nhỏ nào cũng phải nhớ và biết đến để mãi tự hào là con cháu Việt Nam. 2, 3, bình yên.